Cô là cô Yến Nhi, đến từ trường mầm non Tuổi Xanh, phường Thủ Dầu Một, thành phố Hồ Chí Minh. Các con ơi, các con có thích những ngọn núi lửa phun trào đầy màu sắc không nào? Nào bây giờ hãy cùng cô làm thử nghiệm này nhé.